Khi bạn tìm kiếm, bạn sẽ mất. Thiền bắt đầu ở điểm không còn gì để tìm kiếm nữa, không còn gì để đạt được nữa. Alan Watts. Chúng ta có thể hình dung tình trạng của con người như việc giải cơn khát bằng nước muối, được thực hiện lặp đi lặp lại. Chúng ta theo đuổi những mục tiêu thường đòi hỏi chúng ta phải theo đuổi những mục tiêu khác. Chúng ta thỏa mãn những ham muốn của mình, nhưng điều này chỉ khiến những ham muốn cũ quay trở lại, thậm chí còn mạnh mẽ hơn. Chúng ta đang tìm kiếm một lối thoát. Một sự kết thúc dứt khoát cho cơn khát của mình, một sự mãn nguyện tối thượng. Thật không may, dường như không có con đường nào dẫn chúng ta đến đó. Giống như chúng ta đang mắc kẹt trong một vòng luẩn quẩn của sự bất mãn. Nhưng vẫn còn hy vọng. Hàng ngàn năm trước, Đức Phật đã chỉ cho nhân loại một lối thoát. Do vậy, truyền thống triết học và tôn giáo của Phật giáo đã ra đời, lan truyền và phát triển thành nhiều trường phái. Một trong những trường phái này là Thiền Tông, phổ biến ở Đông Á. Chúng ta sẽ sắp khám phá điều cốt lõi của thiền. Một số khái niệm chính và cách thực hành thiền. Hy vọng rằng, khi xem hết video này, bạn sẽ hiểu được Thiền Tông là gì, Thiền Tông có thể giúp bạn giải tỏa cơn khát bằng cách buông bỏ ham muốn như thế nào và Thiền Tông khác với các trường phái Phật giáo khác ra sao, cả về lý thuyết lẫn thực hành. Nhưng trước khi từ bỏ mong muốn, nếu bạn muốn ủng hộ kênh này, vui lòng cân nhắc các đầu sách tôi tham khảo ở dưới phần mô tả. Bạn cũng có thể theo dõi tôi trên mạng xã hội để cập nhật thông tin, trích dẫn và nhiều thông tin khác. Cảm ơn. Và tôi hy vọng bạn sẽ thích video này. Lịch sử ngắn gọn về thiền. Có nguồn gốc từ Ấn Độ, Phật giáo bắt đầu truyền bá khắp Trung Quốc vào thế kỷ thứ nhất. Cuối cùng, Phật giáo Thiền Tông Trung Hoa bắt đầu phát triển vào thế kỷ thứ 6, trở thành một trường phái riêng biệt của Phật giáo Đại Thừa. Phải đến thế kỷ thứ 12, Phật giáo Thiền Tông mới lần đầu tiên được một nhà sư Phật giáo người Nhật tên là Eisai truyền bá vào Nhật Bản, mặc dù nỗ lực thành lập dòng truyền thừa của ông đã thất bại. Sau ông, các đệ tử Thiền Tông khác đã thành công trong việc thiết lập Phật giáo Thiền Tông tại Nhật Bản. Còn được gọi là Thiền Tông. Gen là cách phát âm tiếng Nhật của chữ Chan trong tiếng Trung. Từ giờ trở đi, chúng ta sẽ sử dụng thuật ngữ Thiền Tông vì đây là truyền thống của Nhật Bản mà bài luận video này dựa trên. Một đặc điểm độc đáo của Thiền Tông là nó chịu ảnh hưởng nặng nề của Đạo giáo, một triết lý và tôn giáo của Trung Quốc, và ở mức độ thấp hơn là Nho giáo, một hệ thống tư tưởng và hành vi của Trung Quốc. Các tác phẩm đạo giáo như Đạo Đức Kinh của Lão Tử và khái niệm vô vi đã ăn sâu vào Thiền Tông. Thiền Tông phát triển ở Nhật Bản trong thời kỳ Kamakura, 1185-1333, trở thành một phần của văn hóa Nhật Bản thông qua các hoạt động như trà đạo, thư pháp và võ thuật. Ngày nay, Thiền Tông được thực hành trên toàn thế giới, cùng với các truyền thống khác như Phật giáo Nguyên Thủy và Vipassana, cả hai đều rất phổ biến ở phương Tây. Nhưng so với những truyền thống này, Thiền Tông có quan điểm khá khác biệt về sự thức tỉnh tâm linh và giác ngộ cũng như cách đạt được điều đó. Khai ngộ bất ngờ. Trong Phật giáo, người ta thấy có sự phân biệt giữa hai cách giác ngộ, dần dần và đột ngột. Trường phái Theravada hiện đang khá phổ biến ở phương Tây, nhấn mạnh rằng sự giác ngộ hay niết bàn xảy ra dần dần thông qua nhiều quá trình tu tập và đi theo bát chánh đạo. Tuy nhiên, trong Thiền Tông, sự giác ngộ thường được mô tả là phát sinh từ một trải nghiệm đột ngột, được gọi là Satori. Nó không đến chậm và theo thời gian, nó xảy ra ngay lập tức, không báo trước. Vì vậy, hãy tưởng tượng một lớp mây dày giữa bạn và bầu trời xanh đầy nắng. Theo cách tiếp cận dần dần, các đám mây tan dần từng cái một. Tuy nhiên, khi tiếp cận đột ngột, những đám mây sẽ bị thổi bay ngay lập tức. Đó là một sự kiện tức thời, một sự thay đổi đột ngột và sâu sắc trong trải nghiệm. Trong truyền thống Thiền Tông, khoảnh khắc giác ngộ này được gọi là Satori. Satori là nơi mà ảo tưởng về một bản ngã và thực tại riêng biệt, cố định được xóa bỏ trong thời gian ngắn. Nó cung cấp một sự nhận thức trực tiếp về bản chất thực sự của sự tồn tại, một cái nhìn sâu sắc vượt ra ngoài trí tuệ đơn thuần. Sâu sắc đến nỗi cảm giác ảo tưởng về sự tách biệt sụp đổ, và nó sụp đổ đột ngột, giống như một vụ nổ hoặc vỡ tan của một tấm gương. Satori là buông bỏ. Đó là sự tan biến đột ngột của mọi ảo tưởng. Nước trở nên trong vắt. Có thể nói là ma trận đã được hé lộ và người ta nhận ra mọi thứ thực sự như thế nào. Satori cũng là điểm khởi đầu của con đường đi đến sự giải thoát hoàn toàn, giác ngộ. Sự thật thì rõ ràng.
Và những gì đã thấy thì không thể không thấy. Bây giờ đã đến lúc bạn phải thoát khỏi tình trạng hỗn loạn này một lần và mãi mãi. Nhưng phải bắt đầu từ đâu? Hiện tại bị che khuất. Điểm khởi đầu của thiền là khoảnh khắc hiện tại, vì đó là thời điểm mọi thứ diễn ra. Không có thời điểm nào thích hợp hơn bây giờ. Đó là khi chúng ta trải nghiệm, cảm nhận, suy nghĩ và, đơn giản là, tồn tại. Về mặt này, thiền tông gắn liền với chủ nghĩa khắc kỷ, đạo giáo và các trường phái Phật giáo khác. Chỉ cần đọc những suy ngẫm của Marcus Aurelius, bạn sẽ nhận thấy ông trân trọng khoảnh khắc hiện tại, coi đó là một món quà và là thứ duy nhất chúng ta có. Hoặc lắng nghe một số bài pháp thoại của các nhà sư nguyên thủy. Bạn sẽ nhận thấy rằng bám víu vào những sự kiện trong quá khứ hoặc lo lắng về tương lai là những hoạt động cần phải buông bỏ. Chúng che khuất hiện tại, nơi mà cả thực hành và trải nghiệm đều diễn ra. Đó cũng là cơ sở cho vô vi, một khái niệm đạo giáo có liên quan chặt chẽ đến thiền tông. Theo quan điểm của thiền tông, thực tại diễn ra ở hiện tại. Nhưng mặc dù hiện tại luôn ở đó, chúng ta thường làm lu mờ nó bằng đủ mọi loại suy nghĩ. Tâm trí chúng ta tạo ra rào cản giữa thế giới và một cái tôi ảo tưởng. Tách biệt. Cùng một tâm trí đó cũng trở thành bậc thầy trong việc phân tích, suy nghĩ quá mức, lập kế hoạch và tưởng tượng, những phẩm chất có thời gian và địa điểm và có thể được coi trọng như những công cụ để tồn tại và tiến bộ, nhưng cũng khiến chúng ta gặp rắc rối, vì chúng cắt đứt chúng ta từ trải nghiệm trực tiếp của chúng ta về môi trường xung quanh. Tất cả những tưởng tượng, khái niệm, phán đoán, vân vân đều dẫn đến sự do dự và suy nghĩ quá mức. Chúng ta hành động từ cái tôi, nơi có quá khứ và tương lai tràn ngập. Hiện tại, và với điều đó, tôi muốn nói đến hiện tại thực sự, rõ ràng, không bị bóp méo, do đó trở nên nhỏ bé. Nhưng quá khứ và tương lai trở nên to lớn, cùng với bức màn khái niệm và ý tưởng mà chúng ta áp đặt vào hiện tại. Alan Watts, học giả về thiền và là tác giả của The Way of Zen, mô tả điều đó như sau. Khi cuộc sống trống rỗng, liên quan đến quá khứ, và vô định hướng, liên quan đến tương lai, thì khoảng trống đó sẽ được lấp đầy bởi hiện tại, thường được thu hẹp lại thành một đường chân trời, một khoảnh khắc không có thời gian để bất cứ điều gì xảy ra. Kết thúc trích dẫn. Thiền hướng đến việc mở rộng khoảnh khắc hiện tại, nghĩa là buông bỏ những gì đang che khuất nó, nói cách khác, là làm sạch bầu trời khỏi những đám mây giữa chúng ta và bầu khí quyển. Một cách truyền thống của người Nhật để mở rộng hiện tại là trà đạo. Trong nghi lễ Chanui hay trà đạo, những người tham gia hoàn toàn tận tâm với nghi lễ, tôn vinh khoảnh khắc hiện tại và coi đó là khoảnh khắc độc nhất, chỉ có một lần trong đời và không bao giờ có thể trải nghiệm lại nữa. Nhận ra rằng mỗi khoảnh khắc đều là duy nhất, người Nhật có một thuật ngữ cho điều đó, Ikigo Aichi. Tôi đã làm một video riêng về chủ đề này cách đây một thời gian. Ở hiện tại, bạn có thể trải nghiệm Satori, khoảnh khắc aha, sự buông bỏ ảo tưởng của bản ngã. Câu hỏi lớn là, chính xác thì người ta đạt được sự thức tỉnh đột ngột này bằng cách nào? Khi bạn tìm kiếm, bạn sẽ mất. Trước tiên, chúng ta hãy thảo luận về những điều không nên làm, vì đây là cái bẫy dễ thấy nhất mà mọi người rơi vào, đó là tìm kiếm sự giác ngộ và nắm bắt nó. Trong thiền tông, Phật tính không đạt được. Nó đã có ở đó rồi. Chúng ta chỉ nên phá vỡ những ảo tưởng do tâm trí tạo ra để đến được đó. Một ảo tưởng mà tâm trí tạo ra là cảm giác sai lầm về bản ngã, ý tưởng rằng có một cái tôi riêng biệt, biệt lập. Tôi trích dẫn, điều cơ bản đối với mọi trường phái Phật giáo là không có bản ngã. Không có thực thể lâu dài nào là chủ thể thường trực của những trải nghiệm thay đổi của chúng ta. Bởi vì bản ngã chỉ tồn tại theo nghĩa trừu tượng, là một sự trừu tượng khỏi ký ức, giống như vòng lửa ảo ảnh tạo ra bởi ngọn đuốc quay. Kết thúc trích dẫn. Ảo tưởng này trở thành vấn đề nếu người ta mong muốn giác ngộ. Bản ngã mong muốn điều đó nhưng không thể đạt được, vì sự giác ngộ đòi hỏi sự giải thể của bản ngã. Tuy nhiên, bản ngã không thể suy nghĩ vượt ra ngoài chính nó không thể tạo ra khái niệm giác ngộ vì nó vượt ra ngoài suy nghĩ. Đó chính là thứ cản trở sự giác ngộ và phải bị phá hủy, nhưng nó chỉ có thể tưởng tượng mình là một phần của sự giác ngộ. Giống như một kẻ bắt nạt đang mong chờ một bữa tiệc mà hắn không được mời. Bữa tiệc vẫn là bữa tiệc vì anh ta không có mặt ở đó. Sự vắng mặt của anh ta là lý do tại sao bữa tiệc lại vui như vậy. Như Pháp Sư Locke nói, bản chất chân thật là tâm, tâm là Phật, Đức Phật là Pháp. Không nên dùng tâm để cầu tâm, dùng Phật để cầu Phật, dùng Pháp để cầu Pháp. Vì vậy, người học Phật phải đột nhiên chứng ngộ vô tâm và đột nhiên đạt được sự tĩnh lặng và im lặng. Kết thúc trích dẫn. Tâm trí không thể nắm bắt được tâm trí. Giống như thanh kiếm cố tự cắt mình, răng cố tự cắn mình vậy. Tâm trí mong muốn được giác ngộ chỉ là một cấu trúc khác của tâm trí, chính là thứ cản trở sự giác ngộ.
Vì vậy, theo quan điểm của Thiền Tông, khi bạn tìm kiếm Phật tính, bạn sẽ mất nó. Chính sự cố chấp của tâm trí muốn trở nên giác ngộ là lý do tại sao người ta không thể giác ngộ. Tôi trích dẫn, nếu bạn muốn hiểu rõ hơn về Pháp, đừng nắm bắt tăng đoàn. Bạn nên nhận ra rằng không có gì để tìm kiếm. Ngoài ra, đừng nắm bắt Đức Phật hay Pháp, vì một lần nữa, không có gì để tìm kiếm cả. Mu. Bây giờ chúng ta đã đến với sự mơ hồ của Thiền Tông. Khi chúng ta đi sâu vào các khái niệm của thiền, chẳng hạn như ảo tưởng về bản ngã, bản chất của hiện tại và sự phù phiếm của việc tìm kiếm và nắm bắt, việc đưa tất cả những điều này vào thực hành có nghĩa là chúng ta nên quên đi những thứ này, vứt hết những gì tôi đã nói vào thùng rác. Giống như chúng ta đã khám phá cách thức hoạt động của một chiếc TV, cách các mạch điện hoạt động, cách mọi thứ được kết nối, nhưng bây giờ chúng ta sắp xem nó. Đây là hai điều hoàn toàn khác nhau. Cách thức hoạt động của chiếc TV đòi hỏi những lời giải thích và sự hiểu biết hợp lý, việc xem TV cần được chú ý. Cái tôi, nhiều khái niệm, sự nắm bắt và bám víu, sự phân tích quá mức và lo lắng, những thứ này cần phải biến mất. Nhưng một lần nữa, chúng ta không thể dùng tâm trí để loại bỏ những thứ này. Chúng ta cần phải nhìn thấu ảo tưởng của nó. Do đó, các nhà sư Thiền Tông thường nói về thiền càng ít càng tốt. Việc xem xét lại các khái niệm Thiền Tông nhiều lần cũng giống như việc lưu lại trong tâm trí, vấn đề mà họ thực sự muốn giải quyết. Chúng ta cần ngừng tìm kiếm, không chỉ để giác ngộ, mà còn để tìm kiếm bất cứ điều gì, bởi vì hoạt động tìm kiếm được thúc đẩy bởi một bản ngã bất mãn. Trong Phật giáo Thiền Tông, các kỹ thuật thiền định được sử dụng để xóa tan những đám mây ảo tưởng để bầu trời nhận thức trở nên trong trẻo. Như Thomas Merton mô tả, thiền Phật giáo, nhưng trên hết là Thiền Tông, không tìm cách giải thích mà là chú ý, trở nên nhận thức, chánh niệm, nói cách khác là phát triển một loại ý thức nhất định vượt lên trên sự lừa dối bằng lời nói, công thức, hoặc bằng sự phấn khích về mặt cảm xúc. Lừa dối trong cái gì? Sự lừa dối trong việc nắm bắt chính nó như nó thực sự là. Sự lừa dối do sự chuyển hướng và sao lãng khỏi những gì đang hiện hữu, chính là ý thức. Kết thúc trích dẫn. Quá trình này diễn ra dần dần, có vẻ trái ngược với Satori, là một sự kiện xảy ra đột ngột. Nhưng mặc dù việc tu dưỡng trạng thái mà Satori có thể nảy sinh là một quá trình dần dần, bản thân Satori vẫn xảy ra đột ngột, chúng ta không bao giờ biết khi nào nó sẽ xảy ra. Zazen là một phương pháp thiền được các thiền sư sử dụng. Một trong những mục tiêu của Zazen là phát triển khả năng tập trung sâu sắc, sự tập trung đúng đắn hoặc sự tập trung nhất tâm, còn được gọi là Ekagata trong tiếng Pali. Tôi đã gặp vô số định nghĩa về trạng thái này, bao gồm sự tĩnh lặng của tâm trí, hiện diện ở hiện tại và sự hài hòa giữa năng lượng cơ thể và tinh thần. Không giống như sự tập trung thông thường, sự tập trung nhất tâm được thư giãn và diễn ra mà không cần nỗ lực hay căng thẳng. Khoảnh khắc hiện tại trở nên mạnh mẽ. Có sự rõ ràng. Không có ảo tưởng về mặt tinh thần. Thông thường, khi đã có đủ sự nhất tâm, học viên sẽ bắt đầu thực hành công án. Công án là những cuộc đối thoại tò mò nhằm mục đích phơi bày những giáo lý của Thiền Tông. Chúng được sử dụng để kiểm tra sự hiểu biết của học viên nhưng cũng để tiến triển trên con đường giải thoát thực sự. Công án được tạo ra một cách tinh vi để xuyên thủng tư duy lý trí, để bẫy nó, để làm cạn kiệt nó, để người ta có thể trải nghiệm những gì vượt ra ngoài nó. Ví dụ, hãy lấy một công án kinh điển có sự tham gia của thiền sư Yosu, một nhà sư hỏi Yosu, một thiền sư Trung Quốc, con chó có Phật tính hay không? Yosu đáp, mu. Nếu không có bối cảnh, công án này có vẻ khó hiểu. Câu trả lời mu chỉ đến giáo lý Phật giáo về Suyata, tánh không, phủ nhận mọi bản chất cố định đằng sau các hiện tượng, bao gồm cả khái niệm về bản chất Phật. Câu trả lời của Yosu thách thức quan niệm tìm kiếm bản chất thực sự. Không có khái niệm về bản chất thực sự. Chỉ có điều này, trải nghiệm trực tiếp vượt ra ngoài tư duy khái niệm. Tuy nhiên, khi mô tả và đặt tên cho nó, tôi đã khuất phục trước bản chất ảo tưởng của tâm trí.